Vâng, xin chào các bạn. Sau này Hân xin hướng dẫn mọi người về nghiệp vụ từ đặt vé này, giữ chỗ này, kiểm tra thông tin và check giá vé để báo cho khách này. Trước tiên chúng ta sẽ đánh vào trang m.timvénhanh.com, sẽ ra cái giao diện này, và đơn giản như ví dụ tôi sẽ tìm cho mọi người. Đối với trường hợp khách đi khứ hồi thì màu khứ hồi sẽ màu xanh, và thứ hai là một chiều sẽ sang màu này. Và như hiện nay ví dụ đây là bay nội địa, là bay quốc tế đây, mọi người tìm chặng là như tôi đang có khách chặng từ Hà Nội này đến Sài Gòn này vào ngày mùng 6 tháng 1 này, buổi tối này. Đây là số lượng người nhé, đến với một người chúng ta sẽ để một người và 2 này, 3 4 5 6 7 này. Đối với trường hợp ví dụ mọi người bán vé sau này mà có đoàn khách mà đông người ấy, thì mọi người sẽ lập một cái danh sách gửi cho cái đội ngũ nghiệp vụ hỗ trợ ở hệ thống. Đây là trên 2 tuổi này, dưới 18 tuổi này, và thứ hai đây là trẻ em nhỏ là dưới 2 tuổi này, có số lượng bao nhiêu người này thì các bạn tích vào đấy nhá. Sau đó khi chúng ta tìm trong ví dụ đây là một người lớn này, mùng 6 tháng 1 này, chúng ta sẽ ấn vào tìm vé này. Sau khi tìm vé này, đây sẽ là cái thường là thời gian giá vé sẽ rẻ là nói chung là giá vé thì nó thay đổi theo giờ, theo ngày, và vào theo thời điểm. Ví dụ vào thứ bảy chủ nhật thì nó sẽ đắt hơn các ngày thường. Và thứ hai là vào các khung giờ sáng sớm với cả đêm, là sáng sớm với đêm thì nó sẽ rẻ hơn là các khung giờ khác trong ngày. Ví dụ đơn giản đây mình tìm cho khách này, chuyến bay Vietjet Air này vào khởi hành lúc 2 giờ 05 này, giá vé sẽ là 1.253.000 này. Khi chúng ta ấn chọn là chúng ta tiếp tục này. Đây là bước đặt vé nhé các bạn nhé. Với trường hợp mình đang đặt đó là tên là Hoa này, mình ví dụ tên là Hoa nhé, tên là Ngọc Hoa đi. Nếu mà có hành lý ký gửi thì các bạn cho thêm hành lý ký gửi nhé. Ở cái phần thông tin liên hệ này mình thường để tên mình này, mình chỉ để tên A thôi. Sau đó số điện thoại sẽ là số điện thoại của mình này, Gmail của mình này, địa chỉ HL này, gạch ngang này. Sau đó chúng ta sẽ hoàn tất đặt chỗ này. Đối với những cái trường hợp mà cái vé mà yêu cầu xuất ngay thì các bạn sẽ không đặt được chỗ nhé. Cái vé đấy thì các bạn phải có tiền trong tài khoản xuất vé để có thể xuất vé ngay nhé. Sau khi nếu mà ví dụ đây là cái này hoàn tất đặt trạng thái đặt chỗ thành công này, nó sẽ báo về Gmail của chúng ta. Đây là Gmail. Và khi chúng ta là đại lý, chúng ta sẽ được cấp một cái tài khoản xuất vé ở trong hệ thống, đó là xuất vé.timvénhanh.com này. Khi vào hệ thống xuất vé này, đây như này là mình đã đặt được chỗ nhé. Đây sẽ là cái mã code được các bạn này. Trước khi xuất vé thì sau đó mình sẽ copy cái mã code này vào hệ thống xuất vé này. Cái mã đăng nhập của bên hệ thống sẽ là TAZK này. Đây sẽ là tên đăng nhập là công ty lập cho bạn này, và đây sẽ là mật khẩu này. Sau đó chúng ta đăng nhập này.
Sau khi chúng ta đăng nhập được vào này, đây sẽ là hệ thống xuất vé rồi này. Lưu ý đây là cái trường hợp số dư ký quỹ của đại lý sắp hết này. Như trường hợp là nếu mà số dư của bạn sắp hết mà không đủ xuất vé thì mỗi lần nạp bạn sẽ phải nạp 5 triệu vào để gửi cho cái hệ thống hỗ trợ của nghiệp vụ nghề vé trên nạp tiền đại lý Win đây. Nạp tiền đây, những người đây rất nhiều người chuyển khoản này sẽ chụp ảnh này. Chuyển khoản là chụp ảnh này, sau đó sẽ được đội ngũ hỗ trợ có thao tác nghiệp vụ để nạp tiền vào tài khoản cho quý khách này, cho mọi người này. Như đối với trường hợp vừa lấy mình đặt cái vé là của hãng Vietjet này, khi vào hệ thống xuất vé này, chúng ta sẽ vào xuất vé của Vietjet hoặc Jetstar, chúng ta copy cái mã code đó này, của đó là của Vietjet, thì mình sẽ xem thông tin vé Vietjet này, xem thông tin vé trước này để xuất vé này. Với trường hợp mà như giá vé vừa nãy mình đó là 1.253.000 thì đây chúng ta chỉ phải thanh toán với cả hệ thống đó là 1.128.000. Khi xuất vé thì chúng ta chỉ cần ấn xuất vé đây, khi có tiền trong tài khoản là xuất vé thôi. Đây thời hạn thanh toán này sẽ trước 1 giờ hôm ngày 5 tháng 1 năm 2018, tức là sau 24 giờ mà không thanh toán thì cái mã đặt chỗ đó sẽ bị hủy. Và mình cũng xin lưu ý với mọi người một chút về cái trường hợp tránh rủi ro trong làm nghề vé. Thì thứ nhất là trước tiên là chúng ta sẽ, nếu khi có khách hỏi vé máy bay thì chúng ta sẽ hỏi kỹ. Thứ nhất là cái chặng đi này, cái chuyến khởi hành này, ví dụ từ Hà Nội đến Hồ Chí Minh này, ví dụ có quý khách có yêu cầu thì vào các khung giờ nào đấy thì chúng ta sẽ check theo khung giờ đó, còn nếu không thì chúng ta sẽ check khung giờ rẻ nhất. Và đặc biệt là thứ hai là khi khách đã đồng ý với giá vé đó mà chúng ta sẽ phải đặt chỗ hoặc là xuất vé luôn cho khách, thì mọi người hãy xin tên của khách hàng đó theo đúng chứng minh thư nhân dân hoặc là thẻ căn cước họ đang có, để tránh trường hợp sau khi mình đã xuất vé cho khách mà khách lại tức là gọi là có cái trạng thái là muốn bùng tiền hay là không đồng ý thì mình sẽ mất cái khoản tiền xuất vé đó. Nên là làm việc theo mình thì mình có nguyên tắc đó là cứ chuyển tiền trước thì mình sẽ xuất vé cho khách, còn đâu khách mà không chuyển tiền thì sẽ không xuất vé, để tránh trường hợp là thả gà ra đuổi rất là mệt. Mình đã bị một trường hợp là khách đã khách nói chung là cũng mua vé nhiều, 4-5 lần đầu thì cũng chuyển khoản thanh toán luôn. Lần thứ 6 thì bảo mình xuất vé luôn, sau đó là sẽ chuyển khoản vào ngày hôm sau đó là mất hút, nên là mình bị mất tiền. Thế nên là mình khuyên các bạn là lên làm chắc một chút, tuy là được tiền lại muốn thật nhưng tránh là mình chỉ được có mấy chục. Đơn giản đây quên mất những cái hệ thống ở trang web tìm vé nhanh này là để chênh 125.000 so với giá led. Thì cũng như đây là hệ thống là đây là giá led, rồi các bạn phải thanh toán giá led là như giá hãng luôn nhá, không có đâu rẻ nhất luôn, chỉ có đây là mình đảm bảo đây là giá vé rẻ nhất và không đâu có bằng nhé. Mình cũng đã chia sẻ hết một chút những cái bước cơ bản để cho các bạn bán vé, bán lẻ vé, bán lẻ. Thật ra mình nghĩ đây nó là một cơ hội rất hay để mọi người có thể kiếm thêm. Mình thì cái gì hay thì mình muốn chia sẻ với mọi người để có thể giúp cho mọi người có thêm nguồn thu nhập. Với cái khoản tiền mà đóng 2 triệu đồng một năm để duy trì tài khoản trên hệ thống và để phục vụ đội ngũ hỗ trợ nghiệp vụ của hệ thống ấy, thì mình nghĩ nếu đơn giản như bình thường đang giá vé đang chênh 125.000 so với giá led thì mình thường để chênh 80.000 thôi. Ví dụ đây sẽ là 1 triệu, mình đây cho là 1,3 triệu đi. 1,3 triệu thì mình sẽ chỉ đọc cho khách là giá như 1.380.000 chứ không đọc là 1.425.000 nữa. Đấy. Thì mình phải thường là đã làm kinh doanh thì chúng ta lên lấy số lượng là hơn là ăn sổ. Xin chúc các bạn thành công và hy vọng có thể hợp tác cùng các bạn lâu dài. Xin cảm ơn.